Tôi vừa đến công viên nước, tôi nhận được một tin nhắn lạ. Đừng xuống nước, có ký sinh trùng chết người dưới nước, cô sẽ chết. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tôi rút chân vừa chuẩn bị bước xuống nước. Gọi lại cho số điện thoại đấy. Bên kia điện thoại lại nói xin lỗi. Số bạn gọi là số trống. Mùa hè nóng, tôi lại cảm thấy lạnh khắp người. Cái quái gì mà số trống vẫn có thể nhắn tin, còn nói dưới nước có loại ký sinh trùng nào chết người. Tôi nằm trên bờ nhìn hồ bơi. Mặc dù trên mạng đều nói nước trong công viên chủ yếu là dùng bằng chất tẩy trắng, không sạch sẽ là thật, nhưng không đến nỗi có côn trùng. Và nước trong hồ bơi nhìn xuống là thấy đáy. Tôi còn không thấy một sợi tóc nào, chưa kể đến côn trùng. Nhưng những tin nhắn đó có hơi kỳ lạ. Chị không xuống bơi ở đây xem cái gì thế? Trong bộ đồ bơi, vội vàng muốn xuống bơi, vô thức kéo em ấy lại. Tôi thấy hơi say nắng, hay là về nhà trước đi. Tôi rất muốn tự an ủi mình, đó chỉ là vài tin nhắn đùa thôi. Nhưng sự bất an giống như một cái gai lặp đi lặp lại trong tim tôi. Tình có chút không vui. Đừng mà, em vừa thi xong đại học, muốn thư giãn. Em nghe nói có một dự án rất thú vị. Chị ơi, chị chắc chắn sẽ thích. Tôi có chút thiếu kiên nhẫn, tôi đã nói về trước đã. Trong lúc nói chuyện, có tiếng hét từ giữa hồ truyền đến. Sau đó là cầu trượt cũng xuất hiện tình trạng như thế. Tiếng hét này đến tiếng trên bờ rất nhiều người xuống nước xem náo nhiệt. Tình cũng muốn đi, nhưng bị tôi nắm chặt cổ tay không được đi. Bên trong có thể có ký sinh trùng chết người. Mấy chữ này giống như bị chiếu gương lên vậy, phóng to trong đầu tôi. Bỗng nhiên cái người vừa hét thảm thiết, ngay ở dưới mắt chúng tôi, trở thành cái xác chết bị hút khô. Và dưới người bọn họ liên tục xuất hiện những con bọ thịt trắng cỡ to nhỏ, dày đặc khiến người ta sợ hãi. Lúc này, nhóm người tham gia cũng nhìn thấy. Quay đầu để quay lại vào bờ thì đã muộn rồi. Bọ thịt giống như nhìn thấy thức ăn vậy, theo dòng nước chui vào miệng họ. Miệng càng mở to, côn trùng chui vào càng nhiều. Tôi bị cảnh tượng trước mắt làm cho da đầu tê dại. Tôi không kịp nghĩ, vội dẫn theo Tình theo dòng người để thoát ra lối ra của công viên nước. Nhưng lúc này cửa lại đóng chặt, thậm chí còn có thêm lưới điện. Trên loa phát thanh là giọng nói lạnh lùng của nhân viên. Do những sự cố lớn xảy ra trong công viên nước, để không ảnh hưởng đến an ninh xã hội, chúng tôi sẽ tạm thời tiến hành phong tỏa hoàn toàn. Xin quý khách thông cảm. Tin tức này giống như dầu nóng đổ vào nước lạnh. Đám đông trực tiếp bùng nổ. Thông cảm cái gì? Mở cửa ra, nếu không chúng tôi đạp cửa xông ra ngoài. Có hàng chục người đàn ông nhanh nhẹn đã leo lên lan can, nhưng đều bị điện giật rơi xuống. Ngày càng có nhiều người thoát ra khỏi nước. Mọi người quỳ trước cửa, cầu xin nhân viên có thể có một chút thương xót. Nhưng trong loa phát thanh không còn chút âm thanh nào nữa. Tôi không còn đặt hy vọng ở đây nữa, kéo theo Tình chạy vào trong công viên. May mắn thay, chúng tôi nhanh chóng tìm thấy một cửa hàng, trốn vào với cả hai chúng tôi. Có khoảng 10 người sống sót. Để không cho bọ thịt vào, chúng tôi đã khóa cửa kính từ bên trong. Sau khi xác định tạm thời an toàn, tất cả chúng tôi đều thở phào nhẹ nhõm. Nhưng ngay sau đó trái tim chúng tôi lại thắt lại. Chỉ thấy bên ngoài nhà có rất nhiều người chạy từ dưới nước lên. Tất cả đều đang bắt những người chưa xuống nước. Đuổi theo được sẽ giống như quỷ hút máu vậy, cắn vào huyết quản của họ, biến thành một xác khô màu đen. Tôi thấy hơi ê răng. Con quái vật gì đây? Tình sợ đến mức khóc trốn sau lưng tôi run rẩy, nắm lấy tay áo của tôi. Trước đây khi xem tin tức chính trị, có đề cập đến một số mẫu phòng thí nghiệm hình thể ở đất nước xinh đẹp lộ ở trong nước rồi. Có phải là cái đó không chị? Tôi trầm ngâm suy nghĩ, bực bội lấy điện thoại ra, gọi điện cho số điện thoại đã nhắn tin kia. Vẫn là số trống. Tôi ôm tâm lý may mắn gửi tin nhắn qua, nhưng lại liên tục bị nhắc thao tác sai, chết tiệt. Vậy bây giờ là thế nào? Cho số trống này chủ động liên lạc với tôi à? Đột nhiên, một đôi tay dính đầy máu đập vào cửa kính. Một phụ nữ mang thai quỳ trước cửa, khóc cầu xin mấy người, mở cửa cho tôi vào đi mà. Tôi sợ quá. Tôi biết Tình lương thiện, nhìn thấy người đáng thương sẽ xúc động. Vì vậy, tôi đã sớm nắm tay em ấy, nói bây giờ mở cửa. Nếu như những người ký sinh trùng đột nhập vào thì sao? Đến lúc đó chúng ta đều phải chết. Tình bị vẻ nghiêm túc của tôi dọa sợ, kích động mí môi nhưng không làm gì cả. Lúc này, trong phòng có một cô gái rất xinh đẹp đứng ra. Cô ta nhăn lông mày, nhìn chằm chằm vào tôi, hỏi tại sao tôi lại lạnh lùng như vậy. Đó là một phụ nữ mang thai, bị những quái vật đó hút rồi thì sao? Nói xong cô ta muốn mở cửa. Tôi nắm tay cô ta lại, lạnh lùng nói, nếu cô muốn chết, đừng mang tôi theo. Mắt cô gái đó ngấn nước. Cô ta không nhìn tôi nữa, mà là hướng ánh mắt về phía mọi người. Chúng ta ở chỗ này là duyên phận, làm sao có thể thấy chết không cứu được. Nói không chừng có lẽ ngày mai ở bên ngoài là chính chúng ta. Tôi bất đắc dĩ xoa xoa thái dương. Tại sao lại gặp một người như vậy vào thời điểm này? Đều nói loạn thế nên đánh mẹ thành trước. Vẫn chưa đợi tôi hành động, một người đàn ông đẹp trai bước ra. Anh ta cầm một chiếc súng đồ chơi, nói với cô gái, bây giờ cô mở một khe hở để người phụ nữ mang thai vào. Tôi ở bên cạnh phòng thủ. Tôi cười một tiếng, một khẩu súng đồ chơi mà xem giống như X47. Tôi liếc nhìn về cái bàn bên kia, một con dao trái cây không thể xử lý hai tên ngốc. Nhưng may mắn là họ nhanh nhẹn. Bà bầu nhanh chóng vào nhà, nhưng lại không có cảm giác an toàn, mà dán vào cửa kính, nhìn chằm chằm vào quán ăn đối diện. Bà bầu bảo chúng tôi gọi cô ấy là chị Lưu. Đám đông vừa rồi quá loạn, chồng và con của chị ta bị đám đông đẩy vào quán ăn nhanh. Không biết ai đã khóa cửa, bất kể chị Lưu và chồng bên trong khóc lóc như thế nào, họ không chịu mở cửa. Chị Lưu đành phải đến cầu xin chúng tôi.
May mà chúng tôi ở đây đa số đều tốt bụng. Mẹ Thành thấy chớt mà không cứu. À không phải, ngôi sao Giao tự hào nói. Mà một bên cầm súng đồ chơi là Trần Thục Tuấn cũng ha ha gật đầu cười ngu ngốc. Tân Tình nắm tay tôi khóc lóc gọi chị. Làm sao đây? Chúng ta sẽ công chốt ở đây chứ? Chắc bố mẹ sẽ rất lo lắng. Cô ấy vừa khóc, tôi càng khó chịu hơn. Tôi lập tức nói, im đi. Âm thanh này không chỉ là Tân Tình mà mọi người trong nhà đều im lặng. Ngôi sao Giao cười một tiếng. Người này ích kỷ, ngay cả em gái mình cũng không quan tâm. Tôi không thèm nhìn cô ta. Toàn bộ quá trình đều đang đè nén cảm xúc gọi cảnh sát. Nhưng có quá nhiều người báo cảnh sát cùng lúc. Điện thoại cứ bận máy. Tân Tình không còn khóc nữa. Toàn bộ quá trình giống như một con chim sợ hãi trốn ở sau lưng tôi. Thật phiền. Tại sao hôm nay lại đồng ý đưa nó đến công viên nước? Chỉ vì nó thi vào Đại học Thành Bắc. Còn bởi vì nó là bảo bối mà ba mẹ quan tâm. Gặp chuyện thì chỉ biết khóc, không có tính tự lập nào cả. Tôi vẫn hối hận như mọi khi. Tôi là chị của Tân Tình. Nếu sinh ra trong nhà là đứa con duy nhất, sẽ không còn nhiều rắc rối như này nữa. Nhưng không thể phủ nhận, tôi vừa quát lên là im đi thì hối hận. Rốt cuộc là người có cùng dòng máu với tôi. Bây giờ tôi chỉ có thể tin tưởng mỗi nó mà thôi. Tôi thở dài dữ dội, quay mặt sang dùng tay chống còn lại, dịu dàng xoa đầu nó. Đang nghĩ thì điện thoại cuối cùng cũng gửi đến một tin nhắn. Vẫn là con số lạ đó. Nó nói đừng tin bất kỳ ai. Nghĩa là sao? Tay tôi đang sờ đầu dừng lại một chút. Đột nhiên quán ăn nhanh đối diện phát ra tiếng hét thảm thiết. Gần như trong chớp mắt, tiếng hét vang vọng khắp công viên nước. Cách 2 cánh cửa kính, tôi mơ hồ nhìn thấy trong đám người đột nhiên có một người nhảy ra, dùng răng nhọn cắn cổ một người khác. Máu tươi nhiễm đỏ cánh cửa khóa chặt của quán ăn đối diện. Một bàn tay nhỏ màu trắng đang liều mạng đập cửa. Đứa trẻ đó cứ nhìn về phía chỗ chúng tôi, vừa khóc vừa gọi mẹ. Chúng tôi đều biết đứa bé đang gọi chị Lưu. Chị Lưu như bị điên muốn đi mở cửa. Lần này không ai đồng ý, chỉ có ngôi sao Giao ở bên cạnh lại nổi lên lòng trắc ẩn. Hãy mở cửa và cứu nó đi. Rốt cuộc là con của chị Lưu. Nếu người thân của chúng ta cũng gặp phải tình huống như vậy. Trần Thục Tuấn bây giờ giống như hiểu rõ vấn đề rồi. Các người ra ngoài ngay bây giờ sẽ hại chết chúng tôi mất. Chị Lưu trơ mắt nhìn đứa trẻ đó bị máu tươi nhấn chìm. Chị ta lập tức mắt đỏ lên, muốn đâm vỡ cửa kính xông ra ngoài. Tôi không cản, chỉ nhẹ nhàng nói đâm đi. Cuối cùng là một xác hài mạng, nó giống như một mũi tên, khiến chị Lưu dừng lại. Chị Lưu sờ bụng bầu của mình. Tôi liếc mắt nhìn Tình Tình trong vòng tay, nói với mọi người, chúng tôi đều nghĩ người bị ký sinh trùng chiếm hữu, ngoại trừ việc bị côn trùng rút máu, còn bị ký sinh trùng thúc đẩy để hút máu người khác. Nhưng vừa rồi tôi đã nghĩ ra một điều, những người có thể tự nhốt mình trong nhà kia, không thể nào đưa vào một người nhìn như bị ký sinh trùng chiếm hữu. Tình Tình sau đó như đã hiểu ý của tôi, ý chị là người bị chiếm hữu, có thể giả dạng người bình thường, hoạt động trong chỗ chúng ta. Tôi không phủ nhận. Giả sử những người bị chiếm hữu này chỉ có uống máu của chúng ta mới có thể sống sót. Sau khi uống máu thì sao? Sẽ có một giai đoạn chuyển tiếp. Nói cách khác, trong khoảng thời gian này, họ không khác gì người bình thường. Nói về phía sau, tôi cảm thấy da đầu tê dại. Cái này so với những bộ phim zombie tôi từng xem còn khó khăn hơn. Người đột biến với người bình thường, làm thế nào chúng ta có thể phán đoán chính xác? Ánh mắt Trần Thục Tuấn lóe lên, nhìn mọi người trong phòng, nói từng chữ một. Vậy trong chúng ta cũng có những người bị ký sinh trùng chiếm hữu, phải không? Nói xong bầu không khí trong phòng trở nên kỳ lạ. Đám người vốn ở cạnh nhau lại dần dần cách xa nhau. Không ai tin được những người xung quanh nữa. Đột nhiên Tình Tình nhìn chằm chằm một cô gái, hỏi, miệng cô sao lại chảy máu như thế? Là bị thương à? Tôi quay qua nhìn, đó là một cô bé trông như 15 hay 16 tuổi. Tóc hơi rối, sắc mặt trắng bệch, khóe miệng dinh máu nhạt. Em ấy mất tự nhiên lau sạch máu, nhẹ nhàng nói vừa rồi không cẩn thận ngã xuống đất, bị mấy người khác đạp lên. Khi em ấy đang nói tôi nhìn chằm chằm vào răng em. Vết nứt răng của em ấy rõ ràng dính máu. Tôi kéo Tình Tình ra phía sau, nói với mọi người rằng em nó bị ký sinh trùng chiếm hữu rồi. Nước mắt rơi xuống, chị đừng trách oan em. Em bị tách khỏi bạn bè và bị thương. Nếu các người đuổi em ra ngoài ngay bây giờ, em sẽ chết mất. Ngôi sao Giao trừng mắt nhìn tôi một cái, kéo đứa bé ra sau giống như tôi làm vừa nãy. Tôi nói này, cô có thể nói một số bằng chứng không? Một bé gái tội nghiệp như thế, làm sao có thể là người bị ký sinh trùng chiếm hữu chứ? Không ai để ý thấy máu trong miệng bé gái. Tôi không giải thích vội, bởi vì tại thời điểm này, bé gái mê mang nhìn chằm chằm vào huyết quản của ngôi sao Giao, mắt phát sáng. Em liếm liếm đôi môi nứt nẻ, khó khăn đáp, tôi rất khát. Nói xong bé nhảy lên, đè ngôi sao Giao dưới người. Dưới làn da mỏng của bé, mơ hồ thấy có thứ gì đó đang di chuyển. Ngôi sao Giao hoàn toàn sợ mất hồn, la hét cầu cứu. Cô gái gần như mất trí. Nhưng mà sức khỏe của một đứa bé lại mạnh đến kỳ lạ. Ngôi sao Giao không có khả năng chống cự. Ngay lúc răng của bé gái khi sắp cắn đứt mạch máu của ngôi sao Giao, Trần Thục Tuấn cầm đôi súng đồ chơi ném về phía đầu bé gái. Bé gái bị đau, sức nhẹ đi. Ngôi sao Giao vội vàng đẩy bé ra, trốn sau lưng Trần Thục Tuấn. Tôi khát quá, mấy người giúp tôi đi. Tôi không muốn chết. Bé gái như bị giật điện, đôi mắt đỏ ngầu như mạng nhện. Bé lại nhào tới ngôi sao Giao. Sau khi ngôi sao Giao hét lên, thế mà lại đẩy Tình Tình ra chắn. Tôi nghĩ cũng không nghĩ đá bay cô bé, mà những thứ trong cơ thể cô bé di chuyển càng ngày càng nhanh. Làn da yếu ớt, thế mà nổi lên mấy mụn nhọt biết di chuyển. Tại sao các người không giúp tôi? Nước mắt của cô gái vẫn còn treo ở khóe mắt. Máu trên người cô bé lập tức bị rút hết. Vốn là một cô bé lanh lợi, biến thành một xác chết khô đen. Trong khi đó, mắt cô bé, mũi, miệng,
tai và thậm chí cả mông chui ra hơn 10 mấy con bọ thịt, chạy thẳng về phía chúng tôi. Lúc này, những người bị chiếm hữu khác trong đám đông không thể chịu đựng được nữa, cũng lần lượt lao đến chỗ tôi. Toàn bộ căn phòng 10 mét vuông lộn xộn. Ngay lập tức, tôi giật khẩu súng đồ chơi trong tay Trần Thục Tuấn, dùng súng đập vỡ khóa cửa kính đang khóa chặt. Không quan tâm còn lại bao nhiêu người sống sót, cũng không quay đầu lại, kéo Tình Tình chạy ra ngoài. Nhưng bên ngoài cũng không yên bình, xác chết bị hút khô ở khắp mọi nơi, máu chảy khắp nơi, từ xác khô bò ra vô số bọ thịt. Nhìn thấy người hưng phấn như nhìn thấy máu, đi thẳng đến chỗ chúng tôi. Phải làm sao? Toàn bộ công viên nước còn chỗ nào an toàn không? Đột nhiên, số lạ đó lại gửi tin nhắn: đừng sợ, ký sinh trùng rời khỏi nước không thể đến gần cơ thể người. Quả nhiên những con bọ thịt bò lên bờ, mặc dù luôn xoay xung quanh chúng tôi, nhưng không thể đến gần chúng tôi. Thì ra là vậy, điều kiện chiếm hữu cơ thể của ký sinh trùng cần có nước. Thảo nào tin nhắn lúc đầu nhắc tôi đừng xuống nước. Thảo nào những người bị chiếm hữu đầu tiên đều là những người xuống nước. Như vậy, chỉ cần tránh xa nguồn nước và người bị chiếm hữu, tôi và Tình Tăn có thể tạm thời an toàn. Tôi cầm súng trong tay không chút do dự mà đánh. Hết lần này đến lần khác những người bị ký sinh trùng có máu bay ra, một số não bị nát. Tần Tình trong lúc hoảng loạn bị thương ở chân. Chị, mau chạy đi, đừng quan tâm đến em. Tôi hơi bực mình. Đứng lên, tôi chớt rồi. Em cũng không cho tôi chớt. Ở nhà Tần Tình là học sinh hàng đầu với điểm số xuất sắc, tôi lại vô cùng bình thường, thậm chí còn chưa tốt nghiệp trung học. Bố mẹ nói với tôi rất nhiều lần, giá mà tôi giỏi giang như Tần Tình, tôi nghĩ nếu họ chọn, tôi chớt ở đây mới đúng. Tình Tình hơi ngây ngốc. Chị, nhanh lên. Tay tôi bắt đầu tê dần, nhưng tôi không dám buông lỏng một chút. Cuối cùng, sau khi tôi không nhớ mình đã đánh chết bao nhiêu người đột biến, chúng tôi đến một phòng làm việc nhỏ ở phía sau hồ bơi. Bên trong không có nước, chỉ có những xác khô. Tôi vừa định khóa cửa lại, Ngôi Sao Dao và Trần Thục Tuấn lại chặn ở cửa. Trông họ vô cùng thảm thương. Ngôi Sao Dao thậm chí còn mất một chiếc giày, trang điểm tinh tế đã sớm biến mất. Cô ta giận dữ chỉ vào tôi, nói với Trần Thục Tuấn: anh Trần, tôi đã nói là cô ta có vấn đề. Cô ta không sợ những con bọ này. Cô ta chắc chắn biết điều gì đó, hoặc là nói những ký sinh trùng này chính là cô ta mang vào. Cửa phòng làm việc bị hai người Trần Thục Tuấn khóa lại rồi. Ngôi Sao Dao bước từng bước ép tôi, sự hận thù tràn đầy trong mắt cô ta. Tôi sớm đã nghĩ có điều gì đó không ổn. Có thể ở một tình huống như thế này, giữa đầu óc tỉnh táo và phản ứng mọi thứ nhanh hơn chúng ta. Giống như cô ngay từ đầu biết tất cả các câu trả lời vậy. Trần Thục Tuấn cũng nhìn chằm chằm vào tôi, nhưng không phẫn nộ như Ngôi Sao Dao. Có một chút sợ hãi và tìm hiểu. Trái tim tôi run rẩy, lặng lẽ cầm điện thoại trong túi, không thể để người khác biết về tin nhắn. Ngôi Sao Dao nắm lấy cổ tay tôi, lạnh lùng nói: tất cả những điều này là do cô làm phải không? Tốt nhất cô nên dừng lại ngay, nếu không tôi nhất định sẽ báo cảnh sát bắt cô. Thật là một người có đầu óc đơn giản. Trước khi gọi cảnh sát, hãy xem điện thoại gọi được không đã. Tình Tình luôn trốn sau lưng tôi, thấy Ngôi Sao Dao hung hăng đẩy cô ta ra. Đồ tâm thần, có liên quan gì đến chị tôi? Đừng cắn như chó điên, nếu không đừng trách tôi không khách khí. Ngôi Sao Dao tức giận còn muốn nói gì đó, nhưng bị Trần Thục Tuấn chặn lại. Anh ta nói bây giờ người sống sót ngày càng ít, bây giờ cãi nhau là vô ích, tốt hơn là giúp đỡ lẫn nhau và cùng nhau thoát khỏi nơi quỷ quái này. Trần Thục Tuấn nói đúng, ngày càng có nhiều người sống sót đột biến bên ngoài, ngày càng ít người sống sót. Thậm chí chúng tôi còn phải tốn sức lực để quan sát những kẻ đột biến ngụy trang, thêm một đồng minh lợi hơn hại. Trần Thục Tuấn không có gì, nhưng ít nhất còn có vũ lực. Chính là Ngôi Sao Dao này quá không có não, lại còn là thánh mẫu. Hợp tác với cô ta chính là tự tìm chết. Đang nghĩ thì cánh cửa bị gõ. Bên ngoài là giọng của chị Lưu: Tiểu Minh, Tiểu Trần, là mấy người ở trong đấy à? Làm ơn cho tôi vào. Bụng tôi đau quá, hình như sắp sinh rồi. Cửa phòng làm việc là gỗ. Ngôi Sao Dao chỉ có thể nhìn qua khe cửa, xác định người bên ngoài là chị Lưu. Nhìn cô ấy đau khổ quá. Anh Trần, chúng ta phải giúp chị ấy. Trần Thục Tuấn cắn môi một lúc rồi mới nói: nhưng chúng tôi không chắc, chị ta có bị ký sinh trùng chiếm hữu không? Ngôi Sao Dao ngắt lời anh ta: không đâu, vừa rồi chúng ta cũng phát hiện ra, bọ thịt bò ra từ một người đột biến sẽ không chiếm hữu vào người. Hơn nữa chị ấy còn sống, chứng minh cũng không bị người đột biến cắn. Anh Trần, anh giúp chị ấy đi. Mặc dù nói như vậy, Ngôi Sao lại đứng ở rất xa. Hắn chỉ vào Tần Tình và nói: cô đi mở cửa đi. Tôi tức đến mức bật cười. Người tốt sẽ là cô ta, chết là bọn tôi. May mà Tần Tình còn không ngốc như vậy. Cô ấy nói với Ngôi Sao Dao: chị Lưu là do cô cứu, không phải tôi. Tinh Tinh Dao tức đến mức sắc mặt đỏ ngầu. Bên ngoài nhà chị Lưu vẫn đang dùng sức gõ cửa. Người mang ký sinh trùng đang tiến về phía tôi. Tiểu Minh, mau mở cửa được không? Đứa bé trong bụng tôi là vô tội. Ngôi Sao Dao cũng gấp rồi. Cô ta chỉ vào mỗi người chúng tôi phẫn nộ nói: sao các ngươi đều máu lạnh như vậy? Bên ngoài là hai mạng người đó. Được, chỉ cô ta tốt bụng, chỉ cô ta cao quý. Tôi mở ra một khe nhỏ, không chút do dự, tôi đá Ngôi Sao Dao ra ngoài. Nếu cô thích làm việc tốt như vậy, vậy tôi sẽ giúp cô. Ngôi Sao Dao phát ra tiếng hét chói tai. Từ khóe cửa tôi nhìn thấy quần áo của chị Lưu ướt dính, tóc cô ấy dính vào mặt. Khoảnh khắc nhìn thấy Ngôi Sao Dao, ánh mắt thâm trầm đột nhiên sáng lên. Tiểu Minh, tôi khát quá, đứa bé trong bụng tôi cũng khát quá. Bụng của chị Lưu lớn hơn một chút khi ở cửa hàng lúc nãy, giống như một quả bóng bay bị vỡ. Mơ hồ, tôi nhìn thấy một con bọ thịt đang xoay tròn dưới cái bụng, từng chút một, làm cho cái bụng đó lớn hơn một chút. Tôi nghe thấy tiếng hét thảm thiết của Ngôi Sao Dao: mấy con đĩ,
tao sẽ không bỏ qua cho chúng mày đâu. Trần Thục Tuấn bị biến cố trước mắt, sợ đến nỗi ngã xuống đất. Cô ấy chót rồi à? Là cô hại cô ấy. Trần Thục Tuấn toàn thân run rẩy. Anh ta trợn tròn mắt nhìn thẳng vào tôi. Tần Tình chặn trước mặt tôi, tranh luận rằng chính ngôi sao Giao muốn đi cứu người, không liên quan gì đến chị gái tôi. Tôi không quan tâm Trần Thục Tuấn nghĩ gì, ở đây hơi không cẩn thận sẽ mất mạng như chơi. Nghĩ cho người khác chỉ tăng tốc độ chết của chính mình mà thôi. Cô ta như vậy lại đẩy em gái tôi ra ngoài thì sao? Tôi chỉ tự bảo vệ thôi, nếu không anh ra ngoài cứu cô ta. Trần Thục Tuấn mím chặt môi, mặt trắng bệch. Chúng ta hợp tác đi, thế tôi sẽ không cản trở. Tôi chỉ muốn sống. Ai mà không muốn sống chứ? Tôi thảo luận với Trần Thục Tuấn một lúc. Thực ra tôi không hoàn toàn tin anh ta. Trong môi trường như vậy, ngoài Tần Tình ra tôi sẽ không tin ai cả. Tôi đã nói những tin tức tôi biết kể cho anh ta, nhưng không nói gì về tin nhắn. Trần Thục Tuấn sau khi nghe xong rõ ràng thở phào nhẹ nhõm. Vậy là nói, chỉ có 3 người chúng ta ở đây sẽ an toàn, phải không? Tôi liếc nhìn những con bọ thịt bò khắp 4 bức tường của căn phòng, thở dài nói, chỉ là tạm thời. Tôi không biết bao lâu thì đội cứu hộ đến, khi nào công viên nước mới được mở. Nếu những người sống sót bên ngoài đã chết hết, vậy căn phòng này có thể chống cự được cuộc tấn công của hàng trăm người đột biến sao? Đang nghĩ thì Trần Thục Tuấn đưa cho chúng tôi 2 chai đồ uống. Chạy lâu như vậy, khát rồi chứ? Tôi lấy nó ở cửa hàng, uống để bổ sung sức lực đi. Nếu không thì còn chưa đợi người đột biến tấn công, chúng ta sẽ chết vì mất nước. Tôi nhìn 2 chai đồ uống đó, một cảm giác kỳ lạ hiện lên trong lòng. Có một số thứ hình như bị tôi bỏ qua. Tình Tình luôn trong trạng thái hoảng loạn, môi đã nứt nẻ từ lâu rồi. Em ấy không nghĩ ngợi mà cầm lấy nước. Khi em ấy vặn nắp chai, điện thoại di động trong túi tôi rung điên cuồng, như sắp nổ vậy. Tôi mở ra chỉ thấy trên màn hình dày đặc chỉ lặp lại 3 chữ để cô ta uống. Đột nhiên có một tia sáng hiện lên trong đầu tôi, một số thứ giống như phim ảnh vòng lặp trong đầu tôi. Khi nắp chai sắp được tháo ra, tôi nắm lấy tay Tình Tình, nhẹ nhàng lắc nước trong chai. Tôi quay đầu nhìn chằm chằm vào Trần Thục Tuấn, nhíu chặt mắt. Có ký sinh trùng trong nước. Đồng tử của Trần Thục Tuấn đột nhiên co lại. Tôi biết, tôi đoán đúng rồi. Lúc đầu tin nhắn lại đó sợ tôi xuống nước. Sau đó, một ký sinh trùng khủng khiếp xuất hiện trong nước. Lúc đó tôi đã kiểm tra cẩn thận rồi, không có gì trong nước, nhưng những con bọ thịt rơi ra khỏi cơ thể người, nhưng chỉ có cánh tay nhỏ thô. Điều đó chỉ có thể nói lên một điều, con non của ký sinh trùng vô hình trong nước, một khi theo dòng nước vào cơ thể người, sau khi được làm ẩm bởi máu sẽ nhanh chóng lớn lên, biến thành những con bọ thịt kinh tởm mà vừa rồi tôi cũng nói với Trần Thục Tuấn. Bọ thịt rời khỏi nguồn nước không có tác dụng gì cả. Sau đó anh ta đưa cho chúng tôi 2 chai nước, thật là quá trùng hợp. Nhìn thấy bị phát hiện, Trần Thục Tuấn không vội làm ầm ĩ, cười khẽ nói, không tệ đâu, tôi đã đánh giá thấp cô rồi, nhưng tôi rất tò mò. Cô biết những thông tin này là ai nói cho cô biết? Rõ ràng chỉ có mấy người chúng ta biết. Mặc dù nói vậy, nhưng nụ cười của anh ta lại càng lúc càng đậm, như muốn ăn thịt người.